Đôi bệ chân này vừa cứu cho anh chủ xe một bàn thua trông thấy đây anh em. Sau khi nó hoàn thành nhiệm vụ rồi thì thay thế thôi. Đôi bậc chân mới được nâng cấp. Đây là cái mẫu bậc chân mà được rất nhiều anh em đi Santa Fe ưa chuộng. Anh em gọi đây là mẫu bậc Mobit anh em ạ. Mẫu bậc này thì nó sẽ liền với ba bu lê của xe luôn anh em nhé. Chính vì cái bậc chân nó liền với ba bu lê của xe cho nên là nó sẽ cho chúng ta một cái cảm giác bậc và xe nó liền một khối. Những anh em mà yêu thích cái sự liền lạc thì hầu như anh em đều chọn cái mẫu bậc này cho Hyundai Santa Fe anh em ạ. Nó liên kết bằng ốc vào những cái vị trí có sẵn ở trên thân xe và ở bên dưới thì hoàn toàn không có chân đỡ. Thành ra là anh em mình nhìn thì anh em sẽ thấy là không bị giảm khoảng sáng gầm đi anh em ạ. Anh em đi và sở hữu Santa Fe cần nâng cấp cái mẫu này thì ghé ủng hộ em nhá. Em ở 314 Thái Hà. Thank you anh em.